Nhìn thấy một chiếc máy bay trên đường băng ai cũng nghĩ nặng thế này sao mà bay nổi. Bởi vì trực giác con người luôn gắn cảm giác nặng với cả rơi. Chúng ta thường nghĩ thứ gì muốn bay thì phải nhẹ như lông hồng, như chim hay là như bong bóng. Nhưng thế giới tự nhiên có những quy luật rất thú vị. Không khí có lực đỡ và sở hữu trọng lượng riêng của nó. Nâng một chiếc máy bay 300 tấn lên trời cũng giống như việc một chiếc tàu thủy bằng thép nặng hàng vạn tấn nổi lềnh bềnh trên mặt nước. Có 4 thế lực cơ bản liên tục tương tác và đối kháng với nhau trên bầu trời. Bạn hãy tưởng tượng 4 thế lực này giống như 4 chàng lực sĩ đang chơi kéo co, chia làm 2 phe đối lập. Đầu tiên là trọng lực. Trọng lực là lực hút của trái đất, luôn tìm cách kéo máy bay rơi xuống. Thứ hai là lực nâng. Lực nâng do đôi cánh sinh ra có nhiệm vụ đẩy máy bay đi ngược lên trên. Thứ ba là lực đẩy. Đây là do động cơ phản lực tạo ra, thổi gió ra phía sau để ép máy bay lao vút về phía trước. Thứ tư là lực cản. Nó giống như bức tường gió vô hình, luôn tìm cách hãm phanh chiếc máy bay lại. Quy luật của trò chơi này vô cùng đơn giản. Muốn máy bay chạy nhanh thì lực đẩy phải thắng lực cản. Muốn máy bay nhấc mình rời khỏi đường băng thì lực nâng phải lớn hơn trọng lực. Khi máy bay bay ổn định trên cao, cả hai phe đang hòa nhau một cách hoàn hảo. Bây giờ hãy thử làm một thí nghiệm. Lực nâng khổng lồ từ đâu mà ra khi đôi cánh máy bay cứ đơ ra và không biết vỗ như cánh chim? Thực ra ngày xưa con người nghĩ về việc bay thì luôn nghĩ đến việc bắt chước con chim, nhưng hóa ra không phải là như vậy. Hãy nhớ lại một thí nghiệm vui vẻ mà chắc ai trong chúng ta cũng từng thử một lần hoặc nghịch một lần. Hãy hình dung bạn đang ngồi trên một chiếc xe ô tô chạy nhanh và thò bàn tay ra ngoài cửa sổ. Nếu bạn giữ bàn tay phẳng dẹt và song song với mặt đường, bạn chỉ thấy gió lướt khẽ qua kẽ tay và đẩy về phía sau. Thế nhưng nếu bạn hơi nghiêng lòng bàn tay ngửa lên trên một chút để đón gió, ngay lập tức sẽ có một áp lực cực mạnh hất tung bàn tay của bạn lên cao. Và chính giây phút đó, bạn đã tự mình tạo ra lực nâng khí động học. Đôi cánh máy bay chính là bàn tay nghiêng của bạn, còn chiếc ô tô chạy đóng vai trò như động cơ phản lực đẩy cho hệ thống lao đi. Chỉ khác là quy mô và kích thước của nó sẽ khác. Giờ hãy nói về cánh máy bay. Cánh máy bay hoàn toàn không phải là một phần cánh phẳng lì. Các kỹ sư hàng không thiết kế mặt trên của cánh vòng lên như lưng rùa, còn mặt dưới, tức là cái phần bụng của cánh thì lại phẳng hơn. Chính cấu trúc hình học này là chiếc chìa khóa vạn năng để mở ra cánh cửa bầu trời. Khi máy bay lao về phía trước, dòng không khí lao vào mép cánh và bị chẻ đôi thành hai ngả. Vì mặt trên có độ cong lớn nên dòng không khí phải tăng tốc và chạy thật nhanh để bắt kịp dòng không khí phía dưới ở đuôi cánh. Khi không khí di chuyển càng nhanh, các phân tử khí càng bị kéo giãn ra, tạo nên một vùng áp suất thấp ở phía trên lưng cánh. Trong khi đó, dòng khí đi chậm dưới bụng cánh tạo thành một vùng áp suất cao liên tục, nâng đỡ và đẩy ngược cánh lên. Sự kết hợp này biến mặt trên cánh máy bay trở thành một chiếc máy hút bụi đang hút máy bay lên trời. Còn mặt dưới giống như một đám đông đang chung tay để mà đẩy máy bay lên. Và lực nâng chỉ xuất hiện khi có dòng không khí chuyển động cắt qua bề mặt cánh. Do đó máy bay bắt buộc phải di chuyển về phía trước với một vận tốc cực kỳ lớn nhờ vào những cụm động cơ phản lực. Động cơ phản lực vận hành theo nguyên lý tương tự một quả bóng bay được thổi căng rồi thả ra cho hơi tự phụt mạnh về phía sau. Đầu tiên, những cánh quạt khổng lồ ở phía trước sẽ hút một khối lượng không khí cực lớn vào bụng động cơ. Sau đó hệ thống nén chặt lượng khí này, phun xăng và châm lửa đốt, chính xác là phun nhiên liệu và châm lửa đốt. Hỗn hợp khí bùng nổ, giãn nở đột ngột và phụt mạnh ra ống xả với vận tốc kinh hoàng. Khi dòng khí nóng bị tống ra phía sau với một lực dữ dội, nó sẽ tạo ra một phản lực tương đương đẩy ngược chiếc máy bay lao về phía trước. Nhờ sức mạnh không tưởng này, máy bay dễ dàng đạt đến vận tốc 900 km/h trên không, tạo ra luồng gió siêu cấp quét qua đuôi cánh và sinh ra lực nâng khổng lồ. Vậy quy trình của một chuyến bay sẽ như thế nào? Mọi chuyện bắt đầu tại vạch xuất phát của đường băng, nơi máy bay nằm im dưới sự thống trị của trọng lực. Khi có lệnh, phi công đẩy ga, động cơ phản lực gầm rú và ép chiếc máy bay lao đi để tích lũy vận tốc. Tốc độ càng tăng thì dòng khí quét qua cánh càng mạnh, lực nâng bắt đầu lớn dần lên. Khi vận tốc chạm đến ngưỡng tốc độ cất cánh khoảng 300 km/h, phi công kéo nhẹ cần điều khiển để nhấc bổng cái mũi máy bay ngẩng cao lên trời. Hành động này làm đôi cánh tạo thành một góc đón gió tuyệt đẹp. Lực nâng tăng vọt và nhấc bổng cái máy bay nặng hàng trăm tấn rời khỏi mặt đất. Khi lên đến độ cao khoảng 9.000m hoặc 10.000m, phi công giữ máy bay nằm ngang ổn định. Lực nâng lúc này vừa vặn triệt tiêu trọng lực giúp máy bay giữ nguyên độ cao, còn lực đẩy vừa đủ để bù đắp cho lực cản của gió để phi cơ có thể lướt đi đều đặn. Khi chuẩn bị tiếp đất, phi công giảm bớt tay ga để giảm lực đẩy, khiến vận tốc máy bay chậm lại và lực nâng yếu đi, cho phép trọng lực từ từ kéo máy bay xuống.
Đồng thời hệ thống cánh tà ở mép sau của cánh sẽ thò dài ra và cụp xuống để giữ cho máy bay không bị rơi tự do, đảm bảo một cú tiếp đất êm ái. Nhưng máy bay còn rất nhiều bộ phận nhỏ khác. Máy bay di chuyển giữa bầu trời bao la bằng hệ thống có thể tạm gọi là những tấm ván nhỏ di động được thiết kế rải rác ở mép cánh và phần đuôi. Chúng ta hãy nói đến cánh liệng, thì cánh liệng nằm ở hai đầu mút của cánh chính, giúp máy bay nghiêng cánh để cua vòng. Khi muốn rẽ trái, tấm bên cánh trái vểnh lên làm giảm lực nâng bên cánh trái, tấm bên phải cụp xuống để tăng lực nâng bên cánh phải. Máy bay sẽ nghiêng hẳn sang một bên để bẻ lái. Tiếp theo đó là cánh lái độ cao nằm ngang ở đuôi, điều khiển cái mũi của phi cơ gật lên hoặc chui xuống. Khi phi công muốn hướng máy bay lên cao, các tấm ván này vểnh ngược lên, gió đập và ấn phần đuôi chui xuống, kéo theo mũi máy bay ngẩng cao lên trời. Tiếp nữa là bánh lái đuôi, hoạt động giống như chiếc bánh lái của một con tàu thủy. Nói tóm lại là máy bay có rất nhiều những bộ phận khí động học khác nhau để giúp nó có thể bay, có thể hạ, có thể rẽ trái hoặc rẽ phải. Bây giờ hãy thử làm phép so sánh giữa máy bay, chim và một loại máy bay khác, đó là máy bay trực thăng, thì nó khác nhau như thế nào. Con chim sẽ phải liên tục vỗ cánh vì đôi cánh của nó đảm nhận một lúc hai nhiệm vụ, vừa đập về phía sau để tạo lực đẩy, vừa xòe rộng để tạo lực nâng. Còn máy bay thì phân chia nhiệm vụ rõ ràng hơn, khi sau nhiệm vụ tạo lực đẩy cho động cơ phản lực, còn đôi cánh kim loại chỉ việc đứng im để lo liệu duy nhất nhiệm vụ tạo lực nâng. Còn với máy bay trực thăng thì trực thăng bắt buộc các cánh quạt trên nóc phải tự xoay tròn liên tục với tốc độ chóng mặt tại chỗ để băm không khí ra và tạo lực nâng trực tiếp. Nhờ vậy trực thăng có thể đứng im một chỗ trên không, bay lùi hoặc bay ngang dễ dàng. Sau đây là một số sự thật thú vị về máy bay. Nếu chẳng may tất cả các động cơ của máy bay bỗng nhiên bị hỏng hoàn toàn giữa chừng, máy bay tuyệt đối không rơi thẳng đứng như một viên đá. Khi mất đi lực đẩy, phi công sẽ biến nó thành một chiếc tàu lượn khổng lồ. Cứ hạ độ cao xuống 1 cây số, máy bay vẫn có thể lướt thêm một quãng đường dài đến hơn 10 cây số theo một đường dốc thoai thoải, tạo ra khoảng thời gian 30 phút để phi công tìm nơi hạ cánh an toàn. Tiếp theo, tại sao máy bay phải bay ở độ cao 10.000m thì đã có một video làm riêng về chủ đề này rồi. Càng lên cao thì bầu không khí càng loãng, làm giảm lực cản của gió tác động lên thân máy bay một cách rõ rệt. Khi lực cản giảm đi, máy bay có thể lướt đi mượt mà, ít tốn xăng hơn và chạy nhanh hơn. Độ cao này cũng hoàn toàn nằm phía trên những đám mây bão lốc, sấm sét, giúp phi cơ tránh được những cú sốc nguy hiểm. Máy bay cũng rất khó bị gió lốc thổi lật úp bụng nhờ thiết kế góc chữ V. Bạn có để ý đôi cánh máy bay không bao giờ vuông góc với thân máy bay mà luôn hướng chéo. Tác dụng của nó chính là giúp cho máy bay không bị lật úp. Khái quát lại, hãy gói gọn toàn bộ bí mật của ngành hàng không vào trò chơi thả diều của tuổi thơ. Một con diều bằng giấy vốn dĩ nặng hơn không khí và không thể tự bay lên. Muốn diều cất cánh, bạn phải cầm dây và dùng hết sức chạy thật nhanh về phía trước. Hành động chạy đó chính là lực đẩy của động cơ phản lực. Khi bạn chạy đủ nhanh, luồng gió ngược chiều sẽ đập vào mặt diều và nâng nó lên cao. Và đó chính là đôi cánh của máy bay. Sợi dây diều bạn đang nắm chặt chính là hệ thống điều khiển của các phi công. Máy bay thực chất cũng chỉ là một con diều công nghệ cao, tự mang theo một người chạy bộ, đó chính là động cơ phản lực bên trong cơ thể để tự do sải cánh giữa bầu trời xanh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.